trình ấy bằng sự tận tâm, lòng kiên định và niềm tin luôn tràn đầy ạ. Sẽ lên sân khấu cùng đồng hành với chúng ta trong chương trình ngày hôm nay. Xin quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo vỗ tay thật lớn để chào đón cô Minh Hải. Hiện nay là chúng ta đang tham gia là kinh doanh toàn cầu. Các sản phẩm chúng ta làm ra và đến tay tất cả các khách hàng trên thế giới. Chúng ta đang là những con người đi đầu, là những con người tiên phong. Chúng ta không hẳn là làm ra một sản phẩm, vì chúng ta đang mang cả quốc gia khắp thế giới. Đấy là một điều tôi rất là tự hào và rất là tâm đắc. Đấy, chúng ta có sự tự hào và tôi rất là vinh dự và tự hào. Chúng ta đang chọn đúng con đường đi. Và bây giờ chúng ta chỉ là nỗ lực hết mình. Thì cho tôi gửi lời cảm ơn một chúc toàn thể các anh chị cùng gia đình các anh chị luôn luôn mạnh khỏe, an khang và ngày càng phát triển.